vụ việc vén váy của Tiêu Chiến và Dương Tử gây bão trong làng giải trí Trung Quốc. Đằng sau cuộc chiến giữa fan cặp đôi và fan cá nhân, ai đang giữ các ngôi sao hàng đầu làm con tin? Khi Tiêu Chiến cúi xuống vén váy Dương Tử lên, cử chỉ lịch thiệp này ngay lập tức gây ra một cuộc tranh cãi nảy lửa giữa các fan của cặp đôi. Nhìn thấy một khoảnh khắc lãng mạn ngọt ngào, fan của các nghệ sĩ solo thì nghi ngờ đó là một hình tượng giả tạo, và các bên thứ ba chớp lấy cơ hội để gây rối. Các ngôi sao hàng đầu đang phải giữ thăng bằng trên dây, một bên là niềm vui sướng về mặt cảm xúc, bên kia là sự bảo mật nghiêm ngặt, bất kỳ tương tác nào cũng có thể trở thành chiến trường để diễn giải. Đây không chỉ là một tình huống khó xử trong mối quan hệ giữa hai người, mà còn là một vấn đề nan giải của ngành công nghiệp giải trí trong thời đại của những người nổi tiếng trên mạng. Trên thảm đỏ sự kiện Weibo Night, Tiêu Chiến khẽ cúi xuống vén vạt váy dài của Dương Tử. Hành động lịch thiệp này được ghi lại trên camera có lẽ không khiến cả hai ngôi sao hàng đầu lường trước được rằng một cử chỉ lịch sự đơn giản lại leo thang thành một cơn bão truyền thông kéo dài nhiều ngày. Người hâm mộ nữ của Tiêu Chiến nhanh chóng bày tỏ sự không hài lòng, cáo buộc anh quá ân cần, trong khi người hâm mộ của Dương Tử đặt câu hỏi liệu anh có dùng hành động vén váy để xây dựng hình ảnh quý ông hay không. Một cuộc tranh cãi gay gắt trên mạng đã nổ ra với hàng chục nghìn bình luận xúc phạm nhanh chóng xuất hiện. Nếu bạn nghĩ đây chỉ là một cuộc tranh chấp bình thường giữa các fan, bạn có thể đã đánh giá thấp sự phức tạp của những cuộc đấu tranh quyền lực trong cộng đồng fan của ngành giải trí Trung Quốc đương đại. Trong khi các fan của cặp đôi Dương Tử đắm chìm trong trí tưởng tượng về việc đưa cặp đôi Dương Sinh từ phim truyền hình ra đời thực, thì các fan cá nhân lại coi phía bên kia là mối đe dọa, và các nhóm fan bên thứ ba thì nắm bắt cơ hội để gây rối. Cuộc giằng co ba chiều này biến bất kỳ tương tác bình thường nào giữa các nghệ sĩ thành một chiến trường của sự diễn giải chủ quan chỉ trong nháy mắt. Đối với những nghệ sĩ hàng đầu như Dương Tử và Tiêu Chân, họ đang bước đi trên một sợi dây vô cùng mỏng manh. Một bên là cơn sốt, sự ngọt ngào tiềm ẩn của các fan cặp đôi Dương Tử khao khát sự đồng cảm về mặt cảm xúc, và bên phải là sự bảo vệ kiên quyết của các fan cá nhân, những người kiên định với lập trường, vẻ đẹp độc nhất vô nhị của họ. Một bước đi sai lầm nhỏ cũng có thể dẫn đến việc họ bị bắt cóc bởi các fan. Đây không chỉ là vấn đề xử lý mối quan hệ giữa hai người, mà còn là một nghịch lý mang tính cấu trúc mà các nghệ sĩ phải đối mặt trong thời đại lưu lượng truy cập Internet. Phân tích chuyên sâu về các phe phái trong cộng đồng người hâm mộ, yêu cầu, luận điệu và điểm xung đột. Khi bước vào thế giới người hâm mộ của Tiêu Chiến và Dương Tử, bạn sẽ thấy rằng từ lâu chúng đã được chia thành các phe phái riêng biệt, mỗi phe có hệ thống tư duy và diễn ngôn độc đáo của riêng mình. Trong thế giới của người hâm mộ cặp đôi CP, sự hợp tác giữa Tiêu Chiến và Dương Tử không chỉ đơn thuần là những tương tác trên màn ảnh trong lời thề tình yêu, mà còn là một vũ trụ cảm xúc vô tận. Nhu cầu cốt lõi của họ nằm ở việc tìm kiếm sự phản ánh cảm xúc trong mối quan hệ của hai nghệ sĩ, duy trì sự nổi tiếng của bộ phim ngoài đời thực. Khi Tiêu Chiến vén váy Dương Tử lên, người hâm mộ CP coi đó là hành động lịch thiệp lãng mạn, một khoảnh khắc ngọt ngào tiếp diễn ngoài đời thực khi cả hai được chụp ảnh ăn tối cùng nhau ngoài đời. Ngay cả khi họ lên xe riêng, điều đó được hiểu là sự bảo vệ ngầm. Ngôn ngữ của họ tràn ngập giọng điệu của những chi tiết ngọt ngào và tình yêu đích thực không thể nghi ngờ, và mỗi khung hình bên nhau đều được phóng đại như bằng chứng về mối quan hệ thân thiết của họ. Ngược lại, người hâm mộ cá nhân của Tiêu Chiến lại có quan điểm hoàn toàn trái ngược. Đối với họ, hình ảnh cá nhân và sự phát triển độc lập của nghệ sĩ là những lợi ích cốt lõi bất khả xâm phạm. Họ cảnh giác với bất kỳ hình thức liên kết nào có thể dẫn đến việc chuyển hướng nguồn lực và phản đối lối suy diễn của người hâm mộ cặp đôi CP, khi cho rằng khả năng chuyên môn của nghệ sĩ là do phản ứng hóa học giữa hai người. Trong quan điểm của họ, tập trung vào công việc và không trở thành người hâm mộ bám víu là những nguyên tắc cao nhất. Khi Tiêu Chiến xóa lời thề tình yêu khỏi trang mạng xã hội của mình và thay thế bằng người hâm mộ cá nhân đã hiểu đó là sự lựa chọn có ý thức của nghệ sĩ nhằm chủ động phá vỡ mối quan hệ cặp đôi và bảo vệ quyền tự chủ của mình. Một đánh giá hợp lý về giai đoạn sự nghiệp của anh ấy. Ngoài hai nhóm chính này, còn có các nhóm khác như người hâm mộ sự nghiệp và người hâm mộ nhóm, những người cố gắng dung hòa mâu thuẫn, nhưng trong cuộc chiến khốc liệt giữa người hâm mộ CP và người hâm mộ solo, tiếng nói của họ thường bị gạt ra ngoài lề và không thể tạo ra một lớp đệm hiệu quả. Xung đột thường nảy sinh từ những chi tiết tưởng chừng như nhỏ nhặt. Vụ lật váy tại sự kiện Weibo Night là một ví dụ điển hình. Hành động tương tự được người hâm mộ các cặp đôi coi là tương tác lãng mạn, nhưng người hâm mộ cá nhân lại cho là chiêu trò câu khách, dẫn đến cuộc chiến dư luận kéo dài nhiều ngày giữa hai bên. Điều đáng báo động hơn nữa là sự xuất hiện của nhiều tài khoản mới đăng ký gây rối trong các cuộc xung đột này. Cuộc điều tra của Tencent News đã xác nhận rằng điều này liên quan đến một nhóm châu chuyên nghiệp cố tình tạo ra sự đối đầu thông qua các thủ đoạn mờ ám. Một bước ngoặt quan trọng khác là tranh cãi xung quanh việc Tiêu Chiến điều chỉnh phần giới thiệu trên mạng xã hội vào năm 2025, khi Tiêu Chiến phân loại lời thề tình yêu vào mục
Về sự thay đổi tưởng chừng nhỏ nhặt này đã trực tiếp gây ra xáo trộn trong cộng đồng người hâm mộ của anh. Người hâm mộ cá nhân của anh coi đó là sự đánh giá lại các giai đoạn sự nghiệp của nghệ sĩ, một lời phản bác lại những định kiến về sự nghiệp đơn lẻ, trong khi người hâm mộ cặp đôi của anh có thể hiểu đó là tín hiệu của sự phản bội và rạn nứt trong sự hợp tác của họ. Một cuộc tranh luận về ưu tiên công việc đột nhiên nổ ra, hé lộ một quy tắc bất thành văn trong ngành giải trí. Danh sách tác phẩm của một nghệ sĩ không bao giờ chỉ là một danh sách kiểm tra đơn giản, mà là một danh thiếp chuyên nghiệp, được soạn thảo cẩn thận. Tình thế tiến thoái lưỡng nan của tù nhân, đối với người nổi tiếng, những lựa chọn khó khăn và nguy cơ bị phản ứng tiêu cực. Từ góc nhìn của Dương Tử và Tiêu Chân, họ đang đối mặt với một tình thế tiến thoái lưỡng nan, điển hình, bất kỳ hành động nào có lợi cho một bên đều có thể gây ra phản ứng dữ dội từ phía bên kia, tạo ra thế bế tắc khiến họ không thể đứng về bên nào. Để đáp ứng kỳ vọng của người hâm mộ cặp đôi, CP, duy trì sự nổi tiếng và sức hút cũng như tiếp tục lợi ích thương mại mà bộ phim mang lại, việc tương tác công khai với tần suất nhất định là cần thiết. Tuy nhiên, hành vi này rất dễ làm phật lòng người hâm mộ cá nhân, solo fan, dẫn đến mất đi lượng fan cốt lõi và làm suy yếu nền tảng giá trị thương mại của nghệ sĩ. Ngược lại, nếu người hâm mộ cá nhân được hoàn toàn chiều lòng vào việc tách cặp đôi, được báo hiệu thông qua nhiều cách khác nhau để củng cố lượng fan thuần túy, người hâm mộ cặp đôi sẽ cáo buộc nghệ sĩ vượt sông đốt cầu, dẫn đến sự suy giảm độ nổi tiếng và mất đi sự chú ý thương mại bổ sung mà cặp đôi mang lại. Bản chất của vấn đề nằm ở chỗ các nghệ sĩ khó tìm được sự cân bằng giữa hai nhu cầu hoàn toàn khác nhau của người hâm mộ. Người hâm mộ các cặp đôi, CP, tìm kiếm sự đồng cảm về mặt cảm xúc và xem nghệ sĩ như một phương tiện thể hiện mối quan hệ, trong khi người hâm mộ các nghệ sĩ solo lại xem nghệ sĩ là một cá nhân độc lập, nhấn mạnh quyền được phát triển cá nhân của họ. Khi hai nhu cầu này xung đột, bất kỳ lựa chọn nào của nghệ sĩ cũng có thể gặp phải sự phản đối từ phía còn lại. Các rủi ro được cụ thể hóa thành 3 khía cạnh trong quá trình này. Rủi ro thương mại là tối quan trọng, người hâm mộ có thể ảnh hưởng đến các hợp tác thương mại của nghệ sĩ bằng cách tẩy chay các hợp đồng quảng cáo và tràn ngập các đánh giá bằng những bình luận tiêu cực. Theo một cuộc điều tra của Blue Whale Finance, trong sự kiện 227 mà Tiêu Chiến gặp phải, các show trên mạng đã liên tục tung ra danh sách các thương hiệu mà Tiêu Chiến làm đại diện, phát động chiến dịch tẩy chay, không mua, trả lại, can thiệp trực tiếp vào các quyết định kinh doanh bình thường. Olay, thương hiệu ủng hộ mạnh mẽ Tiêu Chiến, thậm chí còn phải đối mặt với các khiếu nại quy mô lớn và bị cơ quan thuế triệu tập. Rủi ro về hình ảnh cũng nghiêm trọng không kém, nghệ sĩ có thể bị gán mác là thích gây chú ý, hoặc vô ơn, làm tổn hại đến danh tiếng mà họ đã dày công xây dựng. Khi những thay đổi trên trang cá nhân của Tiêu Chiến gây tranh cãi, một số người hâm mộ cảm thấy không thoải mái, tin rằng những điều chỉnh như vậy có thể bị coi là quên đi cội nguồn. Nếu định kiến này không được sửa chữa kịp thời, nó có thể dẫn đến việc nghi ngờ đạo đức nghề nghiệp của nghệ sĩ. Những rủi ro đối với các mối quan hệ còn nguy hiểm và lan rộng hơn. Để tránh những xung đột kéo dài giữa người hâm mộ, các nghệ sĩ có thể buộc phải chủ động giữ khoảng cách, thậm chí ảnh hưởng đến cả cơ hội hợp tác trong tương lai. Vào tháng 5 năm 2021, các phương tiện truyền thông đã chụp ảnh Tiêu Chiến và Dương Tử ăn tối cùng các thành viên khác trong đoàn làm phim, sau đó cả hai ngầm chọn cách rời đi riêng lẻ và lên xe riêng. Việc chủ động giữ khoảng cách dưới con mắt giám sát của vô số máy quay, dù bề ngoài là để tránh nghi ngờ, nhưng ở mức độ sâu hơn có thể cản trở sự phát triển của các mối quan hệ công việc bình thường. Giải mã hành vi, logic quản lý người hâm mộ đằng sau các hành động công khai. Đối mặt với tình thế khó xử do tranh giành quyền lực giữa người hâm mộ, Tiêu Chiến và Dương Tử không phải là những người thụ động. Quan sát kỹ hành vi công khai của họ cho thấy một chiến lược đối phó được thiết kế cẩn thận nhằm tìm kiếm sự cân bằng tinh tế giữa áp lực từ mọi phía. Hành vi thận trọng, tránh rủi ro là nền tảng của chiến lược này. Những chi tiết nhỏ như lên xe buýt riêng lẻ, tưởng chừng đơn giản, thực chất lại gửi đi tín hiệu rõ ràng về sự tách biệt đến từng người hâm mộ, đồng thời giảm thiểu khả năng hiểu sai của người hâm mộ CP. Trong các tương tác trên mạng xã hội, cả hai cũng áp dụng cách tiếp cận nghiêm ngặt, tránh nhắc đến nhau trực tiếp và tập trung hơn vào việc quảng bá tác phẩm của mình thay vì tương tác cá nhân, từ đó cân bằng kỳ vọng của cả hai nhóm người hâm mộ. Cách tiếp cận này có thể xuất phát từ nhiều xung đột trong năm 2025, vốn thể hiện tính chất rất dễ biến động, buộc đội ngũ của nghệ sĩ phải có lập trường thận trọng hơn. Thỉnh thoảng cũng có những nỗ lực thăm dò nhằm phá vỡ bầu không khí căng thẳng. Khi Dương Tử được hỏi về mối quan hệ với Tiêu Chiến trong một buổi phát sóng trực tiếp, cô đã trả lời một cách vui vẻ, sử dụng những từ ngữ như cán bộ cổ hủ và cực kỳ nhàm chán, vừa giữ chỗ cho trí tưởng tượng của người hâm mộ cặp đôi này, vừa giảm nhẹ tính nghiêm trọng của chủ đề thông qua những câu nói đùa. Thái độ thờ ơ này nhằm mục đích làm dịu bớt những cảm xúc đối kháng giữa hai nhóm người hâm mộ và chuyển trọng tâm từ mối quan hệ cá nhân sang một bầu không khí tương tác thoải mái hơn. Trước công chúng,
các nhóm nghệ sĩ bắt đầu nhấn mạnh sự tôn trọng đối với tất cả người hâm mộ, đồng thời kêu gọi tập trung vào tác phẩm của họ, gián tiếp hướng sự chú ý của người hâm mộ từ những diễn giải về mối quan hệ sang những thành tựu chuyên môn. Tuy nhiên, hiệu quả của những hành động này lại khá phức tạp, mặc dù chúng có thể làm giảm xung đột trong ngắn hạn, nhưng về lâu dài, các nghệ sĩ vẫn bị mắc kẹt trong phản ứng thụ động, không giải quyết được tận gốc bản chất của cuộc đấu tranh quyền lực. Đáng báo động là hành vi cực đoan của người hâm mộ đã đi chệch khỏi mục đích ban đầu là bảo vệ thần tượng của họ, trong khi người hâm mộ các cặp đôi, CP, chìm đắm trong những tưởng tượng phóng đại về cặp đôi yêu sâng, thuật ngữ dùng để chỉ những người nổi tiếng được ghép đôi vì mối quan hệ tình cảm, thì người hâm mộ cá nhân lại coi những người khác là mối đe dọa, và các nhóm người hâm mộ bên thứ ba lại lợi dụng cơ hội để gây rối. Cuộc giằng co ba chiều này khiến mọi tương tác công khai của nghệ sĩ đều có nguy cơ bị hiểu sai. Môi trường này buộc các nghệ sĩ phải áp dụng các chiến lược xã hội thận trọng hơn, càng hạn chế hơn nữa việc giao tiếp bình thường trong ngành. Phá vỡ khuôn mẫu, làm thế nào các nghệ sĩ có thể thoát khỏi tình trạng mắc kẹt ở giữa? Trước sự tấn công kép từ cả người hâm mộ CP và người hâm mộ solo, các nghệ sĩ cần một kế hoạch ứng phó có hệ thống để xoa dịu xung đột trong ngắn hạn và đặt nền tảng lành mạnh cho sự phát triển lâu dài. Chìa khóa cho chiến lược ngắn hạn nằm ở việc chuyển trọng tâm, tăng cường hiệu quả công việc trở thành cách trực tiếp và hiệu quả nhất, sử dụng kỹ năng chuyên nghiệp và sản lượng ổn định để hướng sự chú ý của người hâm mộ từ việc diễn giải mối quan hệ sang thành tựu chuyên môn. Thiết lập một cơ chế giao tiếp với người hâm mộ hiệu quả hơn cũng rất quan trọng, bằng cách để studio thường xuyên đồng bộ hóa các quyết định chuyên môn như logic lựa chọn kịch bản và tiêu chuẩn hợp tác thương mại để giảm thiểu hiểu lầm và xung đột do sự bất đối xứng thông tin. Các yêu cầu quá đáng cần được xử lý theo từng cấp độ. Các quyền cốt lõi như an toàn cá nhân cần được giải quyết kiên quyết, trong khi các tranh chấp thứ cấp như thứ tự thanh toán cần được giảm nhẹ thông qua đàm phán. Con đường dài hạn đòi hỏi một sự thay đổi căn bản hơn, dần dần giảm sự phụ thuộc vào một cặp đôi CP duy nhất trên màn ảnh và mở rộng sang các thể loại tác phẩm và hợp tác đa dạng là chìa khóa để nghệ sĩ thoát khỏi sự phụ thuộc vào người hâm mộ. Nuôi dưỡng một nền văn hóa người hâm mộ hợp lý hơn cũng quan trọng không kém, bằng cách ủng hộ sự tôn trọng quyền và ranh giới phát triển cá nhân của nghệ sĩ thông qua các lời kêu gọi công khai và hướng dẫn thực tiễn. Dữ liệu ngành cho thấy 48% các hợp tác thương mại vẫn dựa trên nhãn nhóm hoặc cặp đôi CP, cho thấy quá trình loại bỏ nhãn mác này sẽ cần thời gian. Việc tự nhìn nhận lại vấn đề trên toàn ngành cũng vô cùng cần thiết. Các nền tảng và công ty sản xuất nên giảm bớt sự cường điệu trong tiếp thị và tránh cố tình kích động xung đột giữa người hâm mộ. Các nền tảng dựa vào thuật toán lưu lượng truy cập thường xuyên quảng bá nội dung gây xung đột để thu hút sự chú ý, chẳng hạn như cố tình tạo ra sự so sánh giữa các nghệ sĩ và khuếch đại các tranh chấp giữa người hâm mộ. Đồng thời, các nền tảng và các nhà đầu tư thu được lợi nhuận ngắn hạn thông qua chiến lược thanh lọc, chẳng hạn như tạo ra các sự kiện xung đột để khuyến khích người hâm mộ của các nghệ sĩ khác nhau trở thành người hâm mộ của một nghệ sĩ riêng lẻ, nhưng điều này dẫn đến việc các nghệ sĩ bị mắc kẹt trong các cuộc chiến tranh giữa người hâm mộ kéo dài. Truyền thông cũng đóng vai trò quan trọng, cần giảm bớt việc diễn giải quá mức và giật gân hóa các mối quan hệ riêng tư của nghệ sĩ, đồng thời tập trung đưa tin về chính tác phẩm của họ. Khi truyền thông tập trung vào thành tựu chuyên môn thay vì chuyện phiếm, văn hóa hâm mộ cũng có thể trải qua một sự chuyển biến tích cực. Điều nào quan trọng hơn, niềm đam mê hay lòng trung thành của người hâm mộ? Nhìn lại những cuộc chiến giữa người hâm mộ của Dương Tử và Tiêu Chân, ta có thể thấy một bức tranh thu nhỏ về hệ sinh thái giao lưu trong ngành giải trí Trung Quốc. Tình yêu và lòng trung thành của người hâm mộ lẽ ra phải là động lực giúp nghệ sĩ tiến bộ, nhưng đôi khi chúng lại biến thành những xiềng xích vô hình kìm hãm sự phát triển của họ. Trong suốt cuộc đấu tranh kéo dài này, một câu hỏi cốt lõi vẫn chưa được giải đáp: liệu nghệ sĩ nên ưu tiên cảm xúc của người hâm mộ một phía? Điều gì có lợi hơn cho sự phát triển lâu dài của nghệ sĩ, sự ủng hộ về mặt cảm xúc và sự chú ý từ người hâm mộ của các cặp đôi CP, hay lòng trung thành ổn định và sự hỗ trợ dữ liệu từ người hâm mộ cá nhân solo? Thực tế có lẽ phức tạp hơn một sự lựa chọn đơn giản hoặc là cái này hoặc là cái kia. Mặc dù sức mua của người hâm mộ cặp đôi, chẳng hạn như tự bỏ ra hàng triệu đô la để ủng hộ, có thể mang lại lợi ích ngắn hạn đáng kể cho nghệ sĩ, nhưng việc họ hiểu sai mối quan hệ này cũng có thể làm lu mờ hình ảnh độc lập của nghệ sĩ. Người hâm mộ cá nhân, với vai trò là nền tảng cho sự phát triển lâu dài của nghệ sĩ, đóng góp đáng kể vào dữ liệu, các thỏa thuận thương mại và quảng bá tác phẩm, nhưng tính độc quyền của họ có thể khiến nghệ sĩ bỏ lỡ những cơ hội hợp tác quý giá. Tình thế khó xử này cho thấy rõ ràng thách thức sâu sắc mà các nghệ sĩ đương đại phải đối mặt trong thời đại lưu lượng truy cập Internet. Nghệ sĩ không chỉ cần kỹ năng chuyên nghiệp mà còn cần cả sự khôn ngoan trong việc quản lý người hâm mộ. Họ phải duy trì sự tự chủ chuyên nghiệp trong khi tôn trọng sự gắn bó về mặt cảm xúc của người hâm mộ. Trong khi tận hưởng lợi ích từ lưu lượng truy cập Internet, họ phải cảnh giác với nguy cơ bị chính nó nhấn chìm. Có lẽ câu trả lời cuối cùng không nằm ở việc chọn một phe, mà là ở việc định nghĩa lại mối quan hệ giữa nghệ sĩ và người hâm mộ.
Nghệ sĩ cần giành được sự công nhận rộng rãi của công chúng thông qua việc liên tục cho ra đời các tác phẩm và thể hiện năng lực chuyên nghiệp, chứ không chỉ là sự ngưỡng mộ của một nhóm người hâm mộ nhất định. Ngược lại, người hâm mộ cần quay trở lại mục đích ban đầu là ủng hộ tác phẩm và giảm bớt sự can thiệp quá mức vào các mối quan hệ riêng tư và lựa chọn nghề nghiệp của nghệ sĩ. Khi Dương Tử nói đùa gọi Tiêu Chiến là cán bộ cũ, thái độ thoải mái và thẳng thắn của cô ấy có lẽ thể hiện hình thức sơ khai của một mối quan hệ lành mạnh như vậy. Nó vừa có sự thân mật của bạn bè, vừa có ranh giới của nghề nghiệp. Nó tôn trọng sự kỳ vọng cảm xúc của người hâm mộ mà không bị họ chi phối. Sự cân bằng này, dù khó đạt được, là điều mà tất cả các nghệ sĩ đang được chú ý nên hướng tới. Suy cho cùng, trong thế giới của danh vọng và tiền tài, tự do đích thực không phải là làm hài lòng tất cả mọi người, mà là tìm ra con đường độc lập cho những người làm nghề chuyên nghiệp, cân bằng giữa việc tôn trọng người khác và duy trì cá tính riêng. Con đường này có thể không ngọt ngào, nhưng nó chân thực và đủ mạnh mẽ.